chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn công thức làm nước sốt tắc để mà mình chấm bánh tráng nha, thật là thơm ngon. Thì để làm được sốt tắc chấm bánh tráng, các bạn cần chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm ở đây là muối tôm, mình dùng ở đây là muối tôm Tây Ninh là 50g. Ở đây là đường 50g. Rồi đây là đậu phộng mình đã rang vàng, mình giã nát, hành lá, hành tím, đây là tắc, rồi đây là trứng gà. Đây là trứng gà tre các bạn, cho nên là nó nhỏ xíu à. Các bạn có thể là thay thế bằng trứng cút cũng được. Tiếp theo nó là sốt mayonnaise, tương ớt, bột ớt và không thể thiếu đó là bánh tráng. Thì ngoài trời đang mưa các bạn, cho nên là sẽ hơi ồn á. Mình sẽ cố gắng nói thật là to để các bạn có thể là nghe rõ nha. Nếu mà ồn quá thì các bạn thông cảm cho mình. Rồi bây giờ mình sẽ bắt tay vào thực hiện công thức làm sốt tắc chấm bánh tráng này nhé. Rồi hành lá thì các bạn sẽ sắc nhuyễn nha. Mình sẽ đi sắc nhuyễn để mình làm mỡ hành. Rồi đối với tắc đó các bạn, bây giờ thì mình sẽ cắt ra và mình loại bỏ đi cái hạt, mình chỉ lấy nước cốt tắc thôi. Về độ chua thì tùy theo sở thích của các bạn nha. Nếu như các bạn mà thích chua nhiều thì các bạn sẽ cho nước cốt tắc nhiều. Rồi tiếp theo thì mình sẽ đi nấu sôi dầu. Rồi mình cho dầu vào. Rồi dầu còn lại thì bây giờ mình sẽ đi phi hành tím. Rồi tạm thời mình tắt bếp nha, để tránh cho hành nó bị trào dầu á các bạn. Mình tắt bếp rồi ha. Dầu thiệt là sôi rồi các bạn cho hành tím vào. Rồi các bạn tạm thời tắt bếp. Rồi khi dầu đã hết sôi, nếu là bếp ga thì các bạn có thể là bật bếp trở lại và để mức lửa liu riu cho đến khi đó hành tím nó vàng khoảng 80% thì các bạn trút ra ngoài một cái rây là được rồi. Như thế này là được rồi đó các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đi pha sốt tắc nha các bạn. Ở đây là 50g muối tôm và mình cho hết 50g đường vào luôn. Rồi mình cho ở đây 1 muỗng canh tương ớt. Do là mình không có ăn cay được nhiều á, mình cho 1 muỗng canh. Bạn nào mà ăn cay giỏi hơn thì các bạn sẽ cho thêm nha. Rồi ở đây là bột ớt đó các bạn. Thì nó sẽ tăng thêm cái độ cay cũng như là màu sắc đẹp mắt hơn cho nước sốt. Thì mình cũng cho ít thôi. Mình không ăn cay được thì các bạn có thể là bỏ qua. Mình cho một tí ti nha. Rồi khoảng 1/3 muỗng cà phê là được rồi. Rồi bây giờ sẽ là nước cốt tắc. 1, 2, 3. Mình sẽ cho vào đây 4 muỗng canh nước cốt tắc. Sau đó thì mình sẽ khuấy đều cho đến khi hỗn hợp muối đường nó tan. Cái mùi nước cốt tắc đó các bạn, chưa gì hết nữa là mình ngửi thấy mình muốn ứa nước miếng nãy giờ. Rồi sau khi mình đã khuấy hỗn hợp đường và muối nó đã tan bớt rồi, bây giờ mình sẽ cho sốt mayonnaise vào nha các bạn. Thì mình cho nhiều thì nước sốt mình nó sẽ béo nhiều hơn. Bây giờ mình cho vào đây là 1 muỗng canh luôn. Rồi tiếp tục trộn đều. Rồi để biết được là nước sốt của mình nó có đạt hay không thì các bạn thấy nè. Đó, sau một khoảng thời gian mình khuấy muốn rụng cánh luôn. Đó, bây giờ là các bạn thấy không, cái sốt nè, nó sánh lại như thế này luôn. Màu sắc nè, đẹp chưa? Rồi cái vị của nước sốt đó các bạn thì nó phải có cái vị chua nhẹ nè. Đó. Và vị mặn vừa phải và giữ được cái hậu ngọt của đường.
và một chút hơi béo béo của sốt mayonnaise thì cái nước sốt mình nó đạt nha. Các bạn đừng có làm cho cái nước sốt nó chua quá hay là nó mặn quá, nói chung là cái gì cũng đừng có quá, cái gì cũng phải vừa phải thì nó kết hợp lại nó sẽ hòa quyện thì cái nước sốt của mình nó sẽ ngon hơn. Đó, các bạn khuấy đều, đó, khuấy kỹ thì cái sốt nó sẽ sánh lại như thế này. Rồi đây là sốt tắc của mình ha các bạn. Mình cho đầy đủ nguyên liệu vào rồi, khi nào ăn thì các bạn sẽ trộn đều lên. Đó. Trứng nè, đậu phộng nè. Mình nếm thử. Trời ơi, nó ngon thật sự luôn các bạn, chịu không nổi luôn. Đó, chấm bánh tráng vô, cái hành phi. Như mình đã nói đây là sốt tắc để mình chấm chứ không phải mình trộn nha các bạn. Mình mà trộn thì nó sẽ rất là mặn luôn, nó rất là đậm, nên là mình phải chấm cái này thì nó sẽ rất là vừa. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong công thức làm nước sốt để mình chấm bánh tráng nha các bạn. Đó, mình cho mỡ hành nè, đậu phộng, rồi vài lát tắc lên để mình trang trí cho nó đẹp. Rồi đây là hành phi và đây là trứng. Đó, khi nào ăn thì các bạn sẽ trộn đều lên rồi các bạn chấm bánh tráng nha các bạn. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích, đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm sốt tắc để mình chấm với bánh tráng. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye.